Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm bánh giò rất là đơn giản tại nhà, không cần gói lá và nấu bằng nồi cơm điện. Từng miếng bánh giò rất là mềm mướt, núng na núng nính và thơm ngon như ngoài hàng. Và bây giờ các bạn hãy cùng vào bếp với mình nha. Đầu tiên thì mình sẽ đi pha bột nhé. Mình sẽ dùng ở đây là 100g bột gạo. Các bạn không có cân thì có thể đong gần đầy một bát ăn cơm như thế này. Tiếp theo là 15g bột năng. Để cho bánh được trong và dẻo hơn, các bạn có thể đong bằng 2 thìa canh đầy. Mình sẽ nêm thêm vào nửa thìa cà phê muối. Tiếp theo mình dùng là 750ml nước, tức là 3/4 của 1 lít nước. Mình đổ hết vào bột luôn nha. Xong rồi thì mình sẽ quậy đều lên. Mình làm với số lượng ít thôi để cho các bạn dễ hình dung nha. Bây giờ thì mình sẽ để ngâm bột khoảng từ 30 phút tới 1 tiếng nha. Để cho bột có thời gian nở ra thì làm bánh sẽ dẻo mịn và ngon hơn. Trong khi đó thì mình đi làm phần nhân bánh. Và đây chính là các nguyên liệu. Đối với phần thịt thì mình đã mua thịt xay sẵn. Nhưng mà để làm bánh giò thì mình muốn thịt nó cần phải nhuyễn hơn. Mình không thích khi ăn nó bị cục cục nên là mình sẽ đi xay thêm nha. Cái này thì tùy các bạn. Nếu mà các bạn muốn cái phần nhân bánh nó mềm tan và dễ ăn hơn thì hãy tăng cái tỷ lệ mỡ trong thịt lên. Nhưng mà mình không muốn ăn nhiều mỡ nên là mình chỉ dùng cái tỷ lệ ít thôi. Tuy nhiên thì cái phần nhân nó sẽ có cái độ cứng và chắc hơn nha. Mình dùng ở đây là 4 củ hành khô, băm nhuyễn ra và cho vào thịt để cho thơm. Phần nấm mọc nhĩ thì mình đã ngâm nở rồi. Bây giờ mình sẽ băm nhỏ ra. Không cần phải băm nhuyễn quá như thịt nha. Như vậy là được rồi. Mình cho hết vào thịt luôn. Tiếp theo thì mình nêm gia vị vào thịt. Bao gồm là 1 thìa cà phê hạt nêm, nửa thìa cà phê đường, 1 thìa cà phê nước mắm. Và mình thích ăn tiêu nên mình sẽ thêm vào 2 thìa cà phê tiêu nha. Tùy vào các bạn. Cuối cùng thì mình thêm vào 2 thìa canh dầu ăn để cho phần thịt được mướt và mềm hơn. Các bạn hãy bóc thật là kỹ để cho phần nhân được đều gia vị và không bị chỗ mặn chỗ nhạt nha. Mình không thích đảo nhân trước vì mình không muốn khi ăn cái phần nhân thịt nó bị rão rời ra. Nên là mình sẽ làm bánh với thịt sống như thế này. Thì phần nhân thịt sẽ có độ tươi, độ dẻo và không bị khô. Nhưng mà có thể sẽ cứng và có cái độ kết dính chắc hơn nha. Mình rất là thích ăn các cái loại bánh mà trong phần nhân có trứng cút. Nên là mình dùng ở đây là 20 quả. Thêm vào một chút muối trong khi luộc để cho vỏ trứng được mềm hơn. Và trứng cút chỉ cần luộc khoảng 5 đến 7 phút là chín rồi. Vớt ra và thả ngay vào âu nước lạnh để cho dễ bóc nha. Nếu mà các bạn muốn bóc trứng được nhanh và dễ hơn thì hãy cho lại vào trong nồi, đậy vung lại và xóc đều lên. Khi đấy vỏ trứng sẽ nát ra và bóc chỉ cần một đường như này là xong. Sau khoảng 30 phút ngâm bột thì mình sẽ hớt hết phần bọt khí đi. Và quậy đều lên để mang đi nấu nha. Mình dùng một chiếc chảo chống dính sâu lòng và đổ hết phần bột vào. Ban đầu thì mình để mức lửa trung bình để quậy bột, cho bột nhanh nóng. Các bạn nhớ là phải đảo đều, đặc biệt là phần đáy để cho bột không bị cháy. Quậy cho tới khi bột bắt đầu kết tủa như thế này rồi thì mình sẽ hạ xuống mức lửa nhỏ liu riu nha. Tới khi bột bắt đầu đặc lại thì mình thêm vào 2 thìa canh dầu ăn để cho bột có độ mướt và béo hơn. Các bạn có thể sử dụng mỡ lợn hoặc mỡ gà cho thơm. Sau đó thì tiếp tục quậy đều trên mức lửa nhỏ liu riu. Các bạn hãy dùng thìa đánh đều cái phần cục để cho bột được mịn hơn. Đảo cho tới khi phần bột sệt và đặc quánh lại như vậy là được rồi nha. Sau đó thì tắt bếp và tiếp tục đảo thêm khoảng 2 phút nữa để cho bột mịn hơn. Đó, bột rất là ngon. Bây giờ thì mình đổ ra bát để bắt đầu làm bánh nha. Với số lượng bột hôm nay thì mình sẽ làm được khoảng từ 6 tới 7 cái bánh giò. Nên là mình chuẩn bị ở đây là 7 chiếc bát nhỏ. Mỗi bát có thể tích là 200ml nha. Mình chuẩn bị sẵn ở đây là một bát nhỏ dầu ăn kèm cây quét dầu. Trước khi đổ bánh thì mình quét vào trong lòng bát một lớp dầu ăn mỏng và đều để chống dính. Bây giờ thì mình thêm vào 2 thìa bột.
tán đều từ đáy lên tới thành bát để tạo thành một hố cho phần nhân. Sau đó thì thêm một thìa nhân thịt vào. Ấn vào từ 1 tới 2 quả trứng cút tùy vào các bạn nha. Rồi sau đó thêm vào một thìa nhân nữa để đậy lên. Cuối cùng thì thêm vào một thìa bột để bịt kín phần nhân lại. Lúc này thì cái phần mặt bột rất là xấu, nên là mình sẽ dùng một chiếc thìa nhúng qua một lớp dầu ăn để láng cho phần mặt bánh được phẳng và đẹp nha. Đó, vậy là xong rồi này các bạn. Như vậy là với phần bột và thịt hôm nay mình đã đổ được 7 chiếc bánh. Để cho bánh không bị đọng nước khi nấu thì mình sẽ bọc kín bằng một lớp màng bọc thực phẩm loại chịu nhiệt nha. Các bạn nếu muốn yên tâm hơn thì có thể bọc bằng giấy bạc. Xong xuôi thì mình mang bánh đi hấp nha. Mình hấp bánh bằng nồi cơm điện của gia đình. Và sử dụng luôn cái sừng hấp đi kèm với nồi cơm. Chỉ cần đặt bánh vào và bật nút lên là xong. Mình sẽ hấp bánh trong nồi cơm điện khoảng 20 phút ở mức nấu và ủ thêm 10 phút ở mức giữ ấm nha. Nếu chỉ hấp bằng nồi cơm điện các bạn có thể chia thành nhiều mẻ, nhưng mà mình dùng thêm sừng hấp ở ngoài để cho nhanh hơn. Hấp bánh ở ngoài thì các bạn cũng sẽ hấp 30 phút từ sau khi nước sôi với mức lửa dưới trung bình nha. Vậy là sau 30 phút thì bánh đã chín. Ban đầu thì mặt bánh có thể hơi phồng một chút, nhưng mà để một lúc thì bánh sẽ nguội bớt và phẳng lại nha. Các bạn có thể ăn trực tiếp bánh trong bát, còn mình sẽ đổ ra để cho các bạn xem. Dùng phới silicone để làm cho bánh chóc ra dễ hơn. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm bánh giò chén bằng nồi cơm điện. Rất là nhanh và đơn giản. Bánh giò với phần bột mềm mướt núng nính. Phần nhân thì dẻo thơm của hành và tiêu, một chút giòn giòn của nấm mộc nhĩ, một chút béo bùi của trứng cút và gia vị vừa phải. Đó, rất là mềm và ngon. Mời các bạn ăn cùng mình nha. Ở ngoài Bắc mình thì thường sẽ ăn kèm bánh với tương ớt cùng với một số các loại topping. Không biết ở nơi các bạn như thế nào. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.